Trên đường về nhà, một gia đình trên một chiếc xe 7 chỗ đã vô tình gặp một tình huống mà họ không bao giờ nghĩ nó có thể xảy ra một cách lộ thiên như thế. Xem nha. Được biết khi đó đã hơn 10 giờ tối. Ngay sau khi cả nhà họ đi ngang qua một nghĩa trang, ngay lập tức họ đã gặp một cảnh tượng kinh hoàng. Một dáng người áo trắng, rũ rượi, đột ngột xuất hiện giữa con đường như muốn chặn đầu xe, không cho họ qua vậy. Và vì bóng ma cô gái hiện ra một cách quá đột ngột nên họ không thể dừng xe kịp thời. Cũng chính điều đó đã tạo ra một cảnh tượng không ngờ như thế này. Như thể bóng ma cô gái kia đã tan chảy lên tấm kính của chiếc xe vậy. Một người phụ nữ có tên là Lina đã có chia sẻ một đoạn phim đáng lo ngại do một chiếc camera giám sát ghi lại. Xem nha. So my husband's rocking the baby to sleep. And does anyone see this creepy figure on the floor behind them? What is that? It looks like there's like legs and arms and a head. What? Khi đó người chồng của cô đang vỗ cho con trai ngủ. Và cũng vào thời điểm đó đã có một thứ gì đó mờ ảo xuất hiện ngay phía sau anh ta. Nhưng dĩ nhiên khi đó người chồng của Lina hoàn toàn không biết bên trong căn phòng con trai đang có một thứ ma quái ở ngay phía sau mình. Lina nói rằng cô hoàn toàn không biết đó là gì, nhưng dường như cái thứ mờ ảo đó đang ngồi. Và thậm chí nếu nhìn kỹ thì giống như nó có đầy đủ tứ chi và có cả cái đầu. Bạn có thấy như lời Lina nói không? Đoạn phim sau đây đã vô tình quay được một thứ đáng sợ mà với người trong cuộc nó hoàn toàn bất bình thường. Khi đó một nhóm nhạc đang tổ chức một buổi tiệc chia tay vì đây sẽ là buổi biểu diễn cuối cùng của họ. Ban đầu mọi chuyện đang diễn ra một cách tốt đẹp. Tuy nhiên không lâu sau đó đã có một sự xuất hiện của một vị khách không mời. Xem nha. Khi nhóm nhạc bắt đầu chơi thì không biết từ đâu bất thình lình xuất hiện một người con gái ngay phía sau một chiếc tivi. Và có một điều đặc biệt kỳ lạ, đó là cái nơi mà cô gái lạ mặt kia xuất hiện. Một người bình thường không thể nào đứng được bởi ở đó không gian rất hẹp. Và nhất là khi nhìn vẻ bề ngoài của cô ta, người xem không khỏi lạnh sống lưng. Đầu tóc thì rối như tơ nhện, còn gương mặt thì trắng bệch, y như bôi một lớp sáp lên mặt vậy. Bạn còn nhớ những sự kiện ghê rợn này không? Kenapa Duk bisa selalu main sama dia tu? Hah? Kalau Papa nak tahu, Papa bukan sebenarnya.
balik Aras cho biết sau khi những sự kiện quái đản đó xảy ra với đứa con trai út của anh, ban đầu anh cứ nghĩ rằng ma quỷ đang cố chọc ghẹo con trai anh. Nhưng mọi chuyện xảy ra không phải như vậy. Bởi dạo gần đây, dường như đứa con út của anh rất muốn gần gũi với thứ ma quái đó. Một đêm muộn, trong khi đang say giấc, Aras đã giật mình nghe thấy những tiếng động lạ đang phát ra ở đâu đó trong nhà. Lập tức anh đi xem đó là gì, thì Aras đã phát hiện ra điều kinh dị này. Rubius, rumah blackout ni Rubius. Dah, pergi masuk tidur. Ban đầu khi phát hiện ra con trai, Aras không biết nó đang làm gì ở đó. Cho đến khi anh quay lưng đi, lập tức những tiếng đập lợp bợp lại phát ra. Nhưng lần này nó phát ra từ bên trong tủ. Quá ngạc nhiên, anh tiến lại gần để nghe rõ hơn. Thì lúc bấy giờ Aras lại nghe thấy tiếng của một đứa bé đang thì thầm. Cùng lúc đó, một mớ tóc dài xuất hiện, giống như đàn có ai đó đã cố tình để lộ phần tóc đó ra để gây sự chú ý vậy. Và rất nhanh chóng, phần tóc đó đã bị kéo ngược vào bên trong tủ. Nhưng ớn lạnh thay, khi Aras mở nhanh cửa tủ ra thì rõ ràng bên trong không hề có ai cả. Vẫn chưa hết, những sự kiện sởn gai ốc sau đây mới thật sự ghê rợn. Xem tiếp nha. Yes. Apa? Rubius. Aras đoán rằng có thể sự bảo vệ của anh đối với con trai đã khiến cho con ma trong nhà anh phát cáu. Và bây giờ nó đang nhắm tới anh. Bởi những gì đã xảy ra, linh tính đã nói với anh như thế. Bạn có thể xem được nhiều sự kiện ghê rợn hơn tại trang TikTok của Aras.